Follow. Chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube Khám phá Hy Lạp. Mình đang ở đảo Crete, là hòn đảo lớn nhất ở Hy Lạp. Mình vừa đến sân bay Heraklion, là một trong hai sân bay quốc tế của cái hòn đảo này. Thì chuyến đi lần này thì để mình khảo sát các dịch vụ cũ, với lại mở thêm một số dịch vụ mới cho khách, để tại vì sắp vào mùa hè rồi. Mình đã đến đây nhiều lần rồi nhưng mà không có nhiều thời gian để quay review. Thì hôm nay mình đi chuyến đi này để review chi tiết hơn và giới thiệu với mọi người những dịch vụ mình đang cung cấp. Đây là những ngày đầu của tháng 2, thời tiết rất là mát mẻ, tầm khoảng 10-15 độ thôi, trời nắng rất là đẹp. Một số nơi ở trên đỉnh núi thì đã có tuyết rồi, nhưng mà ở khu vực đồng bằng như thế này thì chưa có tuyết. Ok, bây giờ mình sẽ về khách sạn nhận phòng và giới thiệu cái phòng khách sạn của mình cho mọi người, và sẽ bắt đầu cái hành trình khám phá cái đảo Crete này nha. Xin chào mọi người, mình vừa nhận phòng ở trung tâm thành phố Heraklion. Bây giờ mình sẽ review sơ cho mọi người xem cái phòng của mình nó như thế nào nha. Đây là cái phòng ở một cái khách sạn 5 sao theo tiêu chuẩn địa phương. Cái phòng này được thiết kế theo cái lối kiến trúc cổ điển từ năm 1950 tới giờ. Thì ở đây có phòng này có 30 mét vuông thôi. Mình sẽ review sơ về căn phòng. Ở đây là cái bàn làm việc, bàn ăn là uống nước gì đó. Trong cái khu này thì quầy bar thì nó có mấy cái loại phô mai và thịt nguội. Thịt nguội rất là nổi tiếng ở Heraklion, ở Crete luôn. Cái này thì sẽ tính phí thêm, mọi người dùng thì sẽ tính phí thêm. Còn ở đây là quầy rượu vang, các loại rượu vang của Santorini và Crete. Ở đây thì có bảng giá, mọi người xem trước khi dùng ha. Đây là cái bảng giá. Còn đây là các loại ô liu nghiền để ăn với bánh mì hay là thịt nguội gì đó. Đây là cái loại trà thảo mộc của Crete, là dầu ô liu. Cái này thì cũng tính phí. Còn đây là ouzo, một loại thức uống rất là nổi tiếng ở Hy Lạp. Ở đây thì nó có một cái nhà tắm riêng và một cái nhà vệ sinh riêng. Thì đây là cái nhà vệ sinh. Còn bên đây là cái khu vực để vali, để quần áo. Dưới đây thì có cái két sắt rất là an toàn, mọi người có thể yên tâm để đi chơi. Máy xếp tóc. Đây thì có dép đi trong nhà, khăn tắm, mấy cái dụng cụ cơ bản. Đây là cái phòng tắm đứng. Phòng này thì sẽ dành cho 2 người. Giường ngủ. Thì ở đây có một cái máy tính bảng để mọi người có thể mở lên để điều khiển đèn nè, rèm cửa, tivi, máy lạnh, nhiệt độ trong phòng. Ở đây thì có rất nhiều sách. Bây giờ thì mình sẽ dẫn cho mọi người đi xem cái view của cái ban công của cái phòng mình nha. Đây. Mọi người thấy có đẹp không? Phía ngoài kia là cái bến cảng. Từ cái cảng này có thể đi đến đảo Santorini tầm khoảng 2 tiếng thôi. Nếu mọi người đang ở thành phố Heraklion thì có thể đi Santorini, đi về trong ngày, hoặc là đi ở qua đêm gì đó, tùy mọi người. Đây là cái thức uống chào mừng của khách sạn, có 2 ly, mỗi người 1 ly.
Thì những dịch vụ mình làm á, mình sẽ trải nghiệm trước. Nếu mà dịch vụ ok thì mình mới cung cấp cho khách, như là khách sạn nè, nhà hàng, quán ăn, kể cả xe đưa đón luôn. Mình không có cung cấp những dịch vụ đại trà, mình chỉ cung cấp những dịch vụ mình đã trải nghiệm thôi, và nó đạt chất lượng tốt đối với mình thì mình mới cung cấp. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi khám phá cái thành phố này. Mời mọi người cùng đi với mình ha.